Khi tất cả mọi người các bạn gặp một cái máy giặt lòng ngang LG inverter máy 9 kg bị mất nguồn, cho dù là tất cả các linh kiện anh em vẫn thay rồi nhưng mà bấm mãi bấm nguồn hồi nó không có lên, thì ở đây có một đặc điểm mà anh em cần lưu ý. Cho nên trở lại clip ngày hôm nay mình chia sẻ kinh nghiệm của mình cho tất cả mọi người các bạn xem tại sao máy mất nguồn. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh. Mình cũng mới vừa nhận một cái bo mạch LG lòng ngang inverter máy 9 kg trong người. Máy này là khách báo là mất nguồn. Thì trong clip ngày hôm nay mình chia sẻ kinh nghiệm của mình thì cho tất cả mọi người các bạn xem. Anh em nào biết rồi thì bỏ qua, anh em nào chưa biết thì tìm hiểu thêm kinh nghiệm. Đối với cái dòng máy LG inverter này thì nói chung là nó có rất nhiều cách thử. Thì trên kênh video của mình thì anh em nào có gặp những trường hợp máy lòng ngang Samsung LG gì đó thì anh em có vào danh sách phát để tìm hiểu xem. Còn đối trở lại clip ngày hôm nay thì mình chia sẻ cách nhanh gọn kiểm tra để mà tìm hiểu ra nguyên do máy bị hư cái gì. Hôm nay mình gặp một cái máy giặt lòng ngang LG inverter 9 kg máy bị mất nguồn. Thì clip này thì mình cũng chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem để mà có thêm một cái bài học kinh nghiệm. Vì cái máy này mình gặp cái trường hợp này là bất đắc dĩ nè. Thì trong clip trước thì mình chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn cái cách hướng dẫn đo để mình loại bỏ cái bo bàn phím hoặc là bo công suất, cái bo công suất của bo bàn phím hư. Thì cách đo kiểm tra đầu tiên của mình thì mình cũng đã chia sẻ trong clip trước thôi. Thì hôm nay mình chia sẻ sơ và mình nguyên do nào mà cái máy này bị mất nguồn, không có nguồn. Thì cách đầu tiên thì mình bây giờ chia sẻ lại cho anh em xem. Thì đầu tiên máy mất nguồn thì mình vô mình kiểm tra con IC công suất trước. Thì mọi người sẽ dùng đồng hồ nè, mình đo vào một cái chân của con cầu diode nè, kiểm tra ba chân UVW chân xuống motor nha mọi người. Cái nghĩa là mình kiểm tra là mình đo đổi chiều 3 lần lên 3 lần không nha mọi người, thì chứng tỏ IC công suất. Nhưng mà tại sao cái máy này mất nguồn? Thì clip này hôm nay mình bây giờ mình gắn điện mình đo thử cho mọi người xem nè, coi cái này cái bị hư hay là bo bàn phím hư hay là bo công suất hư. Rồi gắn điện mình thử cho mọi người xem. Mình dùng qua cái đồng hồ mình đo volt nè. Thì để biết được là cái bo công suất này hư hay là bo bàn phím hư thì mình dùng cái đồng hồ mình đo là vào dây vàng dây đỏ nha mọi người. Rồi, cái này là cái 5V nha mọi người. Thì chứng tỏ rằng là cái bo công suất này tốt. Vừa mình phải kiểm tra lại bo bàn phím. Thì bo bàn phím ở đây thì mọi người xem nó có cái con Thạch Anh và con IC Reset. Thì trong cái clip trước mình cũng chia sẻ cách đo của con IC Reset và con Thạch Anh rồi. Nhưng mà đối với cái máy này, tại sao mình kiểm tra mình đo tần số của cái con Thạch Anh không có, mình thay vào rồi nhưng mà bấm nguồn vẫn không lên như mọi người. Mà đo chân 1 và chân 2 của con IC Reset vẫn có 5V, nhưng mà hiện tại cái này bấm không lên. Thì cái kinh nghiệm của mình thì mình clip này em chia sẻ tại sao có nhiều anh em cứ nói là tôi đã thay con Thạch Anh rồi, từ bo bàn phím cho đến bo công suất thay rồi, thay con IC mở rồi. Mà xin lỗi là mình cũng chia sẻ kinh nghiệm với các bạn xem là cái máy này là mình cũng thay con IC mở rồi nhưng mà vẫn không có nguồn mọi người. Nhưng mà cái kinh nghiệm của mình thì mình chia sẻ cho các bạn xem. Tại vì có rất nhiều anh em coi trong clip trước mình làm anh em nói tôi cũng đã thay từ con IC mở, hai Thạch Anh, con IC Reset rồi nhưng mà bấm vẫn không có nguồn. Thì nó tương tự như cái máy này mình đã thay nè, mọi người nhìn xem nè, mình cái con Thạch Anh này mình đo là không có tần số, mình cũng đã thay rồi nha. Con IC Reset là tốt, Thạch Anh bên bơ công suất mình cũng thay rồi nè, nhưng mà vẫn không có nguồn. Mình cũng mò mãi. Thì cái đây là cái góp ý để mà anh em trao đổi kinh nghiệm với nhau. Thì cái bo mạch này nguyên nhân của nó là mọi người
biết tại sao mà tất cả linh kiện đo từ Thạch Anh, IC Reset đều tốt hết, nhưng mà tại sao nó không có quẳng bóng, không lên nguồn. Thì mọi người xem, mình xác định được là cái bo mạch này nè, mọi người nhìn thấy nó có những điểm ố nè. Sau này anh em mà gặp những cái bo mạch như thế này á, thì anh em phải lưu ý kỹ càng xíu. Mọi người nhìn thấy những cái điểm ố đây, là ở trong này á, là cái đường bo mạch của nó là nó sẽ bị ten, oxy hóa, mục nha mọi người. Nó mục. Khi mà mình cấp điện vào á, mình đo đều tốt hết. Tần số của Thạch Anh, IC Reset đều có hết, tốt hết, nhưng mà tại sao bấm không lên nguồn? Thì cái bo mạch này á, nó bị ẩm lâu ngày, nó bị ẩm, nó sẽ ố ten, là những cái đường chỉ bo trong này nè, nó bị bung lên, mạch đồng nó bị bung lên, là nó bị phóng nhiễu điện, cho nên mình bấm lên mở nguồn, đôi lúc có khi có, đôi khi đang xài nửa chừng thì bị mất. Thì cái clip này thì đây là cũng kinh nghiệm của mình. Sau khi mình đã thử hết nhưng không có thì mình đã khui như thế này mọi người. Đó, mình khui này nè, thì mình khui mình tìm được cái điểm của nó. Cái điểm của nó thì nó bị ngay chỗ cái đường mạch ba chỉ này, nó bị bung lên nha mọi người, nó bung nó làm nó phóng điện, nó bị nhiễu, cho nên bấm không có. Bây giờ mình làm sạch sẽ rồi mình sẽ kết nối lại cho mọi người xem nè. Anh em dùng cái cộng tâm nha anh em, cái cây tâm này, chứ đừng có dùng cái linh kiện mà dùng cái ve sắt là cào nó bị đứt bo nha. Cào như mình sạch sẽ rồi anh em lấy xăng chà vào. Cái đường bo mạch này nè, cái máy này là bị một ngày gần, nó bung gần ngay chỗ chân Thạch Anh nha mọi người, cho nên nó bị nhiễu nè. Cái đây là cũng là một cái kinh nghiệm quý báu, thử mình làm cái video này mình chia sẻ cho tất cả các bạn xem. Thì trong cái clip mình trên kênh danh sách phát của mình, anh em mà gặp những trường hợp máy mà mất nguồn thì vào cái danh sách phát của mình để anh em tìm hiểu xem. Mình cũng đã chia sẻ cái trường hợp mà máy từ Samsung LG lòng ngang bị mất nguồn thì mình chia sẻ cách đo, cách hướng dẫn rất nhiều. Còn đối với máy này thì mình chia sẻ một vấn đề sơ thôi, kinh nghiệm để mà sửa cho nó thành công cái máy cho khách. Máy này cái chỗ này cũng bị ố ten nha mọi người. Nếu nó bị tiếp là mình phải khui ngay chỗ này nữa nè, cái điểm này nữa nè. Còn hôm trước mình cũng gặp một cái máy giặt LG lòng ngang inverter. Máy mà bật lên á, có nguồn sáng hết, bấm khởi động chạy xong là khoảng 15-20 phút sau tắt, đèn là nhảy chớp thì nó cũng đang hư cái trường hợp này nha mọi người. Thì mình cách của mình hồi hôm đó thì mình cũng khui chỗ này, khui dưới chỗ cái cua lim nè, mình làm vệ sinh sạch sẽ là hết. Cho nên lúc anh em có nghĩ là thay mấy cái này xong rồi nó vẫn bị nha mọi người. Mặc dù là nó thay những con linh kiện rồi nó vẫn bị. Rồi bây giờ mình kết nối thử. Anh em nhớ là nên mà kết nối thử là qua bóng đèn nha. Lỡ nó chập thì qua bóng đèn nó không có bị cháy bo mọi người. Đó, mình dùng cái bóng đèn 60W này để mình thử. Rồi bây giờ bắt đầu mình bấm qua cái nguồn nha mọi người. Có nguồn nha mọi người. B này là nó báo cái đường phao, mọi người, là không có cáp phao vào, nó báo đường phao á. Thì chứng tỏ là cái bo mạch này không những nó hư những con linh kiện mình thay Thạch Anh IC, và đồng thời là nó bị ẩm mục, cho nên bị cái đường ten nó nhiễu qua con Thạch Anh luôn nha mọi người, bòn phím luôn. Thì cho nên là mình đã cào làm vệ sinh sạch sẽ, mọi người anh em xem là thấy nó có nguồn trở lại nè. Thì mình kết luận là cái máy này không những hư linh kiện mà còn là do nó bị ẩm mục.
Cho nên thành thử anh em mà gặp những cái bo mạch mà nó bị ố ten trên này, ố thì anh em phải lưu ý vấn đề này. Trường hợp này rất là bị nhiễu. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.